Anh Khánh chứ anh Việt thầy. Qua bên chỗ trường đó mà cẩn đâu thử đâu đây mua đâu về thực cẩn đâu nó đợi lương đâu cứ phải cẩn đấy bộ để cả tại thích cả bộ thằng đã cả thích tại 10 lỗ ấy cả cái này mới không cả là mua cái lưỡi là mùng mà cái lý của mẹ chuối còn nằm biết rủ mùng mất